Xin chào cả nhà, xin chào tất cả quan gia ạ. Thì hôm nay trong chuyên mục này chúng ta lại cùng tâm sự với nhau về những cảm xúc cũng như những điều mà có thể tìm thấy hay là bất ngờ về những nhận định của mỗi bản thân trong mỗi quan gia của chúng ta nhé. Thì hôm nay mình xin chia sẻ với mọi người cảm xúc của mình khi nhìn ngắm những bức ảnh mà Milrad đã chụp lại trong tạp chí của MWN á. Thì hôm nay mình xin chia sẻ lại suy nghĩ của mình với mọi người nhé. Khi nhìn ngắm những bức ảnh này, mình chợt có cảm xúc khá là bùi ngùi vì nghĩ đến câu chuyện của Lily Elber trong quyển tiểu thuyết Cô gái Đan Mạch của nhà văn David Ebershot. Có lẽ điều ấn tượng với mình nhất đó là mái tóc của Milrad trong bộ concept này và cả thần thái toát lên từ những bức ảnh quá đổi nổi da gà kia đấy. Thật sự là như vậy, cảm giác đưa mình phải lội ngược dòng để tìm hiểu lại và muốn một phần suy nghĩ nào đấy được lý giải hợp lý hơn theo cách nghĩ của bản thân mình. Nói một tí về cuốn tiểu thuyết Cô gái Đan Mạch với những bồ chưa từng đọc nó nhé ạ. Vào năm 2017, tờ New York Times đã đặt tên Cô gái Đan Mạch là một trong 25 cuốn sách định hình nền văn học LGBTQ trong 20 năm qua. Lấy cảm hứng từ một câu chuyện có thật và một cuốn sách đáng chú ý của thời báo New York lúc bấy giờ. Chân dung dịu dàng về hôn nhân và danh tính này đặt ra câu hỏi rằng bạn làm gì khi người bạn yêu phải thay đổi? Nó bắt đầu bằng một câu hỏi, một lời đề nghị đơn giản của một người vợ hỏi chồng của cô ấy khi cả hai đang vẽ tranh trong studio của họ, tạo ra một sự biến đổi mà không ai có thể lường trước được. Hợp nhất thực tế và hư cấu thành một diễn cảnh lãng mạn vào lúc ban đầu. Cô gái Đan Mạch khắc họa một cách hùng hồn sự gần gũi độc đáo định nghĩa mọi cuộc hôn nhân và câu chuyện anh hùng của Lily Elber, một người tiên phong trong lịch sử chuyển giới và người phụ nữ bị giằng xé giữa lòng trung thành với hôn nhân và tham vọng của chính mình và những mong muốn của cô. Cô gái Đan Mạch văn xuôi phong phú, nói về cách hành văn ấy ạ, và cách nhìn sâu sắc về cảm xúc của nó. Thì sau khi lạc trang cuối cùng, cuốn tiểu thuyết đầu tiên sâu sắc cảm động về một trong những câu chuyện tình yêu say đắm và khác thường nhất của thế kỷ 20. Đấy là những gì liên quan về tiểu thuyết của cuốn tiểu thuyết Cô gái Đan Mạch của tác giả David Ebershot. Thì có một câu trong đấy tác giả nói rằng: tôi đang bắt đầu làm một bộ phim mới có tên là Cô gái Đan Mạch và đó là một câu chuyện phi thường khác với những con người phi thường. Câu nói của Andy Rickman, đó là mình nghĩ là cái này là tác giả cũng như là đạo diễn sẽ xây dựng bộ phim đấy. Và sau đó thì tiểu thuyết cũng đã được chuyển thể thành phim rồi ạ. Và phim có thể tìm lại trên YouTube hay là một số trang website khác về phim á, thì mọi người có thể tìm phim là Cô gái Đan Mạch hay là The Danish Girl thì có thể xem lại được ạ. Nói về bộ concept ảnh này nhé, mình lại cảm nhận ý nghĩa sâu sắc mà Milrad muốn truyền tải đến khán giả và những người hâm mộ trong một thông điệp sâu sắc và chân thực đến như thế chăng? Nếu nhận ra ngay từ đầu về những bức ảnh, đó là mái tóc và trang phục của họ làm mình ấn tượng và mình liên tưởng tới ngay tiểu thuyết về Cô gái Đan Mạch chính là nhờ ở những bộ tóc đấy ạ. Tình yêu của Milrad là sự kết nối và hành trình của họ đã làm thay đổi nhận thức của rất nhiều người trên khắp thế giới về tình yêu đồng giới. Ngay cả những fan đã từng chia sẻ khi họ là những người không thực sự quan tâm đến tình yêu đồng giới đâu, thì khi họ bắt gặp ánh mắt, nụ cười và cả những yếu tố cảm xúc tự nhiên, thể hiện đơn thuần và trong vô thức của Milrad, thì họ đã sụp hố của Milrad ngay từ đầu và sau đó thì u mê cả hai như chúng ta vẫn thường tâm sự đấy. Milrad như một điểm sáng trong việc truyền tải nhận thức về bình đẳng giới và ủng hộ LGBT đến với cộng đồng. Tình yêu nếu bỏ qua quan niệm giới tính thì sẽ nhìn mọi thứ rộng lớn và sâu sắc hơn, phải không ạ? Bạn có nhớ Milrad đã từng mặc trang phục thể hiện sự ủng hộ đến cộng đồng LGBT với thông điệp Show You Pride, thể hiện sự tự hào của bạn. Và khi Bimil được hỏi rằng bạn nghĩ gì về LGBT, Bimil đã trả lời: tình yêu không nên bị giới hạn bởi giới tính, nó chỉ xảy ra với hai người có tình cảm với nhau mà thôi, không liên quan gì đến giới tính của họ cả. Ngay thời điểm xã hội đã cởi mở hơn để chấp nhận điều đó so với trước đây. Còn khi được hỏi về sự thu hút của dòng phim Y thì Rap đã trả lời như thế này: mình nghĩ đầu tiên là về vấn đề giới tính,
Trước đây thì LGBT không được xã hội chấp nhận nhiều đâu. Nhưng khi dòng phim Y xuất hiện thì giống như tấm gương phản chiếu cuộc sống của những người LGBT để xã hội biết đến về cuộc sống của họ trong xã hội này. Và hơn cả là mở rộng quan điểm của mọi người về LGBT không hề xấu như một số người vẫn hay nghĩ. Có nhiều người rất tốt ạ. Mirac đã thực sự tham gia vào và có rất nhiều đóng góp thiết thực trong việc ủng hộ cộng đồng LGBT và mang đến quan điểm rộng lớn hơn trong nhận thức về tình yêu đồng giới đến với mọi người. Nói một vài câu chuyện thực tế nhé. Mình có từng hỏi qua những người lớn tuổi, trung niên và cả những người già khi xem hình của Mirac, kể cả những bức ảnh cưới trong fan meeting. Mình ngạc nhiên khi mình chỉ hỏi họ rằng những người này đẹp trai lắm phải không ạ? Họ là những người Thái Lan và là con lai Trung Thái. Họ yêu nhau và kiểu như họ đang là tâm điểm của rất nhiều sự kiện vì tình cảm của họ yêu nhau rất đẹp. Những điều mình chia sẻ thì tương tự như thế đấy. Và người lớn không hề tỏ vẻ khác lạ khi xem ảnh hoặc kỳ thị khi mình nói những điều như thế về tình yêu của họ cả. Người lớn chỉ nói duyên nợ thì họ đến với nhau, có những người họ còn đi chuyển giới cơ mà. Kiểu như mình thật sự ngạc nhiên vì những người trung niên hiện tại trên đất nước Việt Nam của mình có thể đã quen thuộc với nhận thức về tình yêu của những người đồng giới thông qua báo chí, TV, mạng xã hội. Những nhân vật thực tế trong làng giải trí của Việt Nam hoặc cũng là nhờ một phần vào những gánh lô tô của các đoàn lưu diễn và giải trí tràn về trên khắp miền quê ở đất nước của mình. Vâng, đó là những câu chuyện thực tế đấy. Còn về với Mirac thì mình lại có cảm giác họ sinh ra để đại diện và thay đổi mang tầm ảnh hưởng to lớn hơn trong việc nhận thức về quan điểm và tình yêu đồng giới trên khắp thế giới này. Mình thật sự tự hào là một hạt cát nhỏ trong cộng đồng Quanzai đã từng bước cùng đi với nhau trong suốt hành trình này. Trong thanh xuân của chúng ta có một nơi gọi là tình yêu Mirac, là định mệnh và chân ái, thật tuyệt vời đúng không ạ? Vâng, đó là những cảm xúc của riêng bản thân mình, một Quanzai ạ. Rất cảm ơn cả nhà đã theo dõi và ủng hộ. Nếu mọi người có cùng suy nghĩ hoặc có những cảm nhận khác nhau về bản thân mình hoặc như thế nào đó thì có thể chia sẻ lại với mình nè. Chúc cả nhà có một ngày nhiều năng lượng nhé. Xin tạm biệt.